xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Đỗ Nhật Hà. Màu son màu đỏ thì chắc chắn sẽ rất là nhiều bạn gái yêu thích. Nó sẽ giúp cho con gái tụi mình đầy tự tin và quyến rũ. Thì ok, ngày hôm nay hãy để Hà hướng dẫn cho tất cả các bạn trong video này nhé. Let's go! Hi guys, welcome back to my channel. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Đỗ Nhật Hà. Hôm nay có vẻ hơi lồng lộn nhỉ. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu nhé. Sau khi apply hết tất cả những bước dưỡng da cơ bản thì bây giờ Hà sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cách nào để chúng ta có thể make up với thợ son màu đỏ một cách basic nhất nhưng vẫn làm cho con gái của chúng mình trở nên thời thượng. Đầu tiên chúng ta sẽ dùng kem lót Baby Skin Instant Pore Eraser đến từ Maybelline New York để che phủ đi lỗ chân lông cũng như là kiềm dầu trên da. Với makeup look lần này, Hà sẽ sử dụng kem nền BB Cream dành cho da nhạy cảm Power Perfection đến từ thương hiệu The Face Shop với chỉ số chống nắng là 37 PA+, và tông màu chủ đạo là V203 Natural Page. Lý do tại sao mà nãy giờ Hà vẫn hay dùng cái em bông mút này, tại vì Hà cảm thấy là khi mà apply những cái sản phẩm lên trên da của mình bằng bông mút á, thì Hà cảm thấy là sản phẩm được apply một cách đều hơn và độ che phủ nó cũng tốt hơn. Có một số bạn thì da của các bạn đã đẹp sẵn rồi thì Hà vẫn recommend cho các bạn là dùng cọ, thì nó sẽ làm cho lớp nền của chúng ta mỏng và tự nhiên. Tuy nhiên có một số bạn thì làn da của chúng ta có một số những khuyết điểm nhất định, chẳng hạn như là lỗ chân lông nè, hay là mụn hay là vết thâm, thì Hà vẫn khuyên các bạn là nên dùng cái bông mút này. Nó sẽ giúp cho những sản phẩm được apply lên da của mình tốt hơn. Concealer The Same màu 1.5 Natural Page cũng sẽ là sản phẩm mà Hà dùng trong video lần này để có thể che đi những vết thâm mụn nè, vết mụn, quầng thâm mắt và những vùng da tối màu. Để hoàn thiện bước đánh nền, chúng ta sẽ sử dụng phấn bột của Chanel Powder Universal Libre. Với chiết xuất từ ngọc trai và phức hợp đá quý sẽ làm cho da của chúng ta bắt sáng hơn, cũng như là đặc tính của phấn bột sẽ làm kiềm dầu, giúp da của chúng ta được khô thoáng suốt cả ngày dài, cũng như là làm cho lớp trang điểm chúng ta mịn màng hơn, mỏng nhẹ, sáng đẹp và tự nhiên. Và không kém phần quan trọng trong bước cuối cùng của việc đánh nền, đó chính là xịt khoáng. Sản phẩm Hà dùng trong video clip lần này đó chính là nước thần Zoom 37 Secret Essence Mist. Nãy giờ mới xong được lớp nền đó mọi người. Việc đánh nền giữa foundation và cushion nó sẽ có những điểm khác nhau. Nếu như chúng ta sống ở một nơi mà có thời tiết và nhiệt độ tương đối mát mẻ, chẳng hạn như Đà Lạt hay là ở những vùng như là nước ngoài hoặc là Hàn Quốc, thì việc chúng ta sử dụng cushion đó là một trong những cái điều rất là tuyệt vời. Trong cushion sẽ có những cái hợp chất dưỡng da và giúp dưỡng cho da chúng ta trở nên đẹp hơn, mịn hơn. Nhưng mà bên cạnh đó, thời tiết tại Việt Nam thì chúng ta sẽ rất là hạn chế trong việc sử dụng cushion, bởi vì nó sẽ làm cho da chúng ta bị chảy hoặc là bị trôi, bị tuột nền. Và đặc biệt mọi người cũng thấy việc dùng cushion á, thì khi mà chúng ta đeo khẩu trang vào, chúng ta tháo khẩu trang ra, nó là một cái gì đó nó rất là Còn về foundation, kem nền hoặc là BB cream dòng mà Hà vừa sử dụng sẽ có những cái chức năng nhất định và nó sẽ phù hợp với từng loại da nhất định. Ví dụ như bản thân bạn thích một cái tông make up mà nó matte một chút, nó làm cho cái bề mặt da của chúng ta trở nên lì hơn. Những cái tông make up như là Thái Lan hay là của Âu Mỹ dùng foundation nó sẽ đáp ứng được những nhu cầu đó cho các bạn. Còn bản thân Hà thì Hà thích là nó vẫn có được một cái lớp make up che phủ vừa phải, rồi nó cũng matte nhưng mà nó đâu đó nó vẫn còn một chút gì đó nó hơi căng bóng nhẹ, thì BB cream là một trong những lựa chọn hàng đầu của Hà. Và đặc biệt là trong cái thời tiết Việt Nam của chúng ta hiện nay thì nó tương đối là nóng, thì việc chúng ta sử dụng BB cream nó cũng sẽ giúp cho da chúng ta được dưỡng ẩm một cách vừa phải, apply thêm một lớp phấn mỏng trên da của mình nữa, thì đó nó cũng sẽ giúp cho da của chúng ta trở nên kiềm dầu hơn nè, rồi sẽ không có bị chảy nền, không có bị dễ tuột nền. Tiếp theo Hà sẽ dùng má hồng của Kate Tito màu số 1 Frozen Strawberry. Hà sẽ đánh một ít ra tay để má hồng có thể lợt đi và sau đó sẽ dùng nó đánh trực tiếp lên xương gò má của mình.
Tên tên, bảng màu của Beauty Glaze thật sự là rất bất ngờ về độ nhiều màu của em đó, nhưng mà giá thì chỉ tầm 200 mấy đến 300 ngàn một bảng thôi. Bảng màu này các bạn có thể dùng để làm rất nhiều việc khác nhau, như là kẻ chân mày nè, đánh khối cho sống mũi, hoặc là làm màu mắt cũng rất là ok là luôn. Những bạn nào yêu thích hiệu ứng phẩy sợi cho chân mày mà không biết cách phẩy sợi bằng chì kẻ mày, các bạn cũng có thể dùng một cái mascara hơi khô một tí để vuốt lên phần đuôi lông mày hoặc là đầu lông mày, để cho chân mày chúng ta trở nên sắc nét hơn và đạt được hiệu ứng mong muốn. Sử dụng che khuyết điểm hoặc là kem nền để vuốt cho đầu hoặc đuôi lông mày của chúng ta trở nên gọn gàng và sắc nét hơn. Để màu mắt được lên một cách chuẩn xác hơn, đầu tiên các bạn hãy đánh một ít phấn mắt màu da hoặc là màu sáng lên toàn bộ bầu mắt của mình. Tiếp theo dùng ít phấn mắt màu nâu đậm hơn để nhấn nhá cho phần đuôi mắt của chúng ta thêm phần sắc nét hơn nhé. Đừng quên tán phấn mắt cùng màu bằng một cây cọ dẹt cho phần đuôi mắt dưới nữa nhé. Một chút phấn nhũ màu vàng đồng cho đôi mắt thêm bling bling, cũng như là tạo cho phần mí mắt chúng ta rõ ràng hơn nè, và giúp cho đôi mắt của mình trở nên có hồn hơn nữa đó. Tận dụng triệt để em bảng màu mắt đa di năng này nên Hà sẽ kẻ eyeliner bằng phấn mắt luôn. Đừng quên đánh nhũ cho đầu mắt dưới nữa nha. Nãy giờ chắc là các bạn cũng thắc mắc là lý do tại sao mà Hà luôn luôn dùng màu mắt để làm tất cả mọi thứ trên gương mặt của mình ở phần mắt nha. Đối với cái việc mà chúng ta kẻ eyeliner bằng phấn mắt á, thì nó sẽ giúp cho cái đường eyeliner của chúng ta nhìn có vẻ tự nhiên hơn, nó mỏng hơn, nó sẽ không có bị dày như là cái eyeliner mà các bạn vẫn thường hay sử dụng, hay là những cái loại gel thì chúng ta sẽ kẻ được phần trong, nhưng mà đôi khi có những cái loại gel nó bị dầu nhiều á, hoặc là cơ địa của các bạn nó dễ ra mồ hôi thì nó sẽ làm cho bị trôi đi, nó sẽ bị lem phần dưới đây rất là nhiều. Nên là bản thân Hà rất là thích cái việc mà chúng ta dùng phấn mắt để làm luôn eyeliner. Thứ nhất là sẽ rất là tiết kiệm chi phí khi mà chúng ta không có đổ tiền quá nhiều để mua eyeliner. Trong những trường hợp mà cần make up chuyên nghiệp thì đương nhiên eyeliner vẫn là một trong những sản phẩm rất là cần thiết. Còn nếu như mà chúng ta chỉ make up hàng ngày thôi, hoặc là đôi khi chúng ta sẽ có những cái tiệc tùng hay là cái gì đấy, hoặc là chúng ta đi chơi hay cái gì đấy, thì Hà nghĩ là eyeliner bằng phấn mắt cũng là một trong những lựa chọn rất là tốt rồi. Đánh mắt xong rồi các bạn nhớ dùng một ít highlight có nhũ lên những phần xương nổi trên gương mặt của mình, như là xương chân mày, sống mũi và xương gò má. Để phần son chúng ta đánh lên môi được lên một cách chuẩn màu hơn, trước tiên các bạn hãy apply một lớp son màu hồng, màu nude hoặc là màu trung tính. Tips cho những màu son khó dùng như màu đỏ, các bạn hãy đánh theo công thức từ trong ra ngoài và từ ngoài vào trong.
Với makeup look nhấn vào đôi môi như thế này thì Hà sẽ không gắn lông mi giả mà chỉ dùng mascara thôi. Tạo khối một chút với phấn màu nâu nhạt cho gương mặt của chúng ta trở nên gọn gàng và thanh thoát hơn. Ok, xong make up rồi thì bây giờ chúng ta hãy cùng nhau làm tóc thôi. Kiểu tóc Hà sử dụng trong video lần này đó chính là dụi cúp, làm cho mái tóc của mình vẫn có được một hiệu ứng xoăn nhẹ bồng bềnh nhưng vẫn giữ được độ trẻ trung cho tất cả các bạn. Vậy là đã xong cái make up với son đỏ ngày hôm nay, và Hà hy vọng là các bạn cũng sẽ có thể có một chút gì đó cho mình. Các bạn có thể làm thực hành tại nhà, hoặc là các bạn có thể dùng cái tô make up này để đi những dịp nào các bạn muốn, chẳng hạn đi chơi nè, đi tiệc nè, hay những dịp quan trọng. Dòng son mình sử dụng trong video clip này đó chính là Red Ruby Hue của Son Mart. Chắc chắn sẽ có rất là nhiều bạn sẽ nghĩ là màu son đỏ sẽ hơi kén kiểu make up cũng như là kén màu da, nhưng mà các bạn yên tâm, với cái sắc son tông đỏ lạnh như thế này, nó sẽ rất là phù hợp với làn da châu Á của chúng ta, vẫn xinh đẹp, vẫn sắc sảo nhưng vẫn vô cùng thanh lịch. Nếu các bạn yêu thích video này, hãy để lại cho mình một like, một comment ở bên dưới, cũng như là nhấn vào nút chuông, nút subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ những video nào của kênh Đỗ Nhân Hà nhé. Và Hà sẽ quay trở lại trong những video sau trong thời gian gần nhất, và mong là các bạn vẫn luôn yêu thương và ủng hộ cho Nhân Hà trong thời gian sắp tới nhé. Bye bye mọi người.